Bên trong một bệnh viện tâm thần, tiếng nhạc sập sình, nhiều con nghiện mê mẩn thứ bột trắng được bày ngổn ngang. Không ai tưởng tượng nổi thực tế đang diễn ra tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1. Điều đáng ngạc nhiên là những bữa tiệc bay lắc như thế này đã diễn ra chót lọt trong suốt 2 năm. Một đường dây mua bán ma túy ngay trong bệnh viện tâm thần đã được che giấu kỹ lưỡng bởi những cán bộ y tế. Công an thành phố Hà Nội đã vạch trần đường dây xem thường pháp luật này như thế nào. Năm 2020, Phòng Cảnh sát Tội phạm về ma túy, Công an thành phố Hà Nội triệt phá thành công nhiều đường dây mua bán ma túy. Một trong số chúng khai nhận bản thân mua ma túy từ một thanh niên tên Quý trong bệnh viện tâm thần. Thông tin mà đối tượng cung cấp nhanh chóng gây chấn động lực lượng công an Hà Nội lúc bấy giờ. Thiếu tá Hoàng Việt Tùng, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an thành phố Hà Nội cho biết trên An ninh TV. Chưa bao giờ có một cái tiền lệ rằng là buôn bán ma túy mà lại ở trong bệnh viện tâm thần. Ngay lập tức, tổ công tác lập hồ sơ điều tra về vụ việc. Mặc dù rất nhiều tội phạm liên quan đến ma túy tên Quý, nhưng cái tên bật lên trong đầu cảnh sát lúc này chỉ có một: Trần Xuân Quý, sinh năm 1983, 4 tiền án tiền sự. Một trong số đó có liên quan đến ma túy. Lật lại hồ sơ, cảnh sát phát hiện Quý hiện đang chữa trị tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1. Tra lại hồ sơ vụ án cũ, Công an Hà Nội nhận thấy điều bất thường. Sự việc khiến Quý trở thành một kẻ tâm thần bắt đầu vào 5 giờ 30 phút sáng ngày 24 tháng 10 năm 2016, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội. Một vụ va chạm lớn đã diễn ra khiến nhiều con đường ùn tắc tê liệt. Một người đàn ông điều khiển ô tô con va chạm với đoàn tàu lửa SE2. Chiếc ô tô băng ngang qua khu dân sinh ngay cả khi có tín hiệu đèn và chuông cảnh báo. Hậu quả là đoàn tàu hỏa không kịp hãm phanh. Chiếc xe bị tông mạnh vào bên sườn và hất văng 30 mét so với hiện trường vụ việc. 4 người thiệt mạng tại chỗ, 2 người thiệt mạng trên đường đến bệnh viện. Một người duy nhất sống sót là Nguyễn Văn Quý, cũng chính là tài xế lái xe. Xem xét hiện trường cũng như quá trình điều tra, Công an thành phố Hà Nội nhận thấy dấu hiệu vi phạm an toàn giao thông đường bộ, từ đó có thể khởi tố hình sự Quý. Theo An ninh TV, theo kết luận giám định, Công an huyện Thường Tín đủ chứng cứ để khởi tố vụ án vi phạm quy định về điều khiển giao thông đường bộ đối với Quý. Tuy nhiên, do Quý đã được giám định tâm thần sau khi xảy ra tai nạn, nên trong quá trình chờ xét xử vụ việc, Quý vẫn được tại ngoại để đi khám chữa bệnh. Lợi dụng kẽ hở này, Quý ngựa quen đường cũ, quay lại với con đường mua bán ma túy. Ngày 10 tháng 6 năm 2018, trong khi kiểm tra bất chợt tại một quán karaoke trên khu vực, công an phát hiện ma túy trong túi xách của Quý. Quý tiếp tục bị bắt giữ để tiến hành khởi tố vụ việc. Tuy nhiên, khi lật lại hồ sơ, công an nhận thấy Quý có bệnh tâm thần. Do đó, sau 1 tháng, cơ quan công an quyết định tạm đình chỉ việc điều tra vụ án và cưỡng chế Quý vào Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1, thay vì để y được tại ngoại khám chữa bệnh như trước. Tháng 1 năm 2020, anh ta bị công an quận Hai Bà Trưng bắt về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, nhưng do có bệnh án tâm thần nên được trả về bệnh viện để điều trị. Bẵng đi một thời gian, khi người ta chỉ còn biết Quý là một bệnh nhân tâm thần đang thụ án trong bệnh viện, thì bất ngờ, trong một lần truy bắt những đường dây ma túy trên địa bàn, một đối tượng đã khai rằng hắn mua ma túy từ một người tên Quý tại bệnh viện tâm thần. Nhưng làm sao hắn có thể qua mắt hàng trăm y bác sĩ để mua bán chất cấm trong bệnh viện tâm thần? Theo báo Công an Nhân dân, để xác nhận thông tin, mỗi trinh sát thi nhau túc trực tại bệnh viện từ sáng đến tối. Do đó, họ dễ dàng bắt gặp nhiều đối tượng khả nghi ra vào khoa phòng mà tên Quý đang điều trị. Bất thường hơn, những trinh sát chứng kiến đối tượng Nguyễn Xuân Quý
ra vào bệnh viện tự do vào lúc nửa đêm. Các trinh sát theo dõi báo cáo rằng có một số nhân viên y tế trong viện đã bí mật che giấu Châu Quý tự do hành sự. Ngay lập tức, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đề xuất lập ban chuyên án theo dõi vụ việc. Ngày 18 tháng 3 năm 2021, chuyên án 803Q được thành lập. Theo kênh An ninh TV, ban chuyên án phân thành 3 tổ, bảo vệ 3 vòng quanh Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1. Tổ thứ nhất trực bên ngoài khuôn viên bệnh viện, nắm tình hình những đối tượng ra vào, liên lạc với Quý. Tổ thứ hai giám sát bên trong khuôn viên bệnh viện và phía bên ngoài khoa phục hồi chức năng, y học cổ truyền, nơi tên này được điều trị. Tổ thứ ba vào sâu hơn, ngay bên trong phòng khám để nắm hành tung của Nguyễn Xuân Quý và những đối tượng có liên quan. Các trinh sát ở tổ thứ ba này, khi đối diện trực tiếp với Quý và đồng bọn, sẽ ghi lại các thông tin và truyền thông tin cho hai tổ còn lại ở vòng ngoài. Những trinh sát ở vòng ngoài dựa vào đặc điểm của các đối tượng để tiến hành bám đuôi, từ đó truy tìm tung tích của các đối tượng này. Thiếu úy Hoàng Việt Tùng kể lại: Tôi cũng đã phải hóa trang và cũng đã phải là mượn bệnh nhân tâm thần thật và xin điều trị nội trú. Sau đấy là chính sách hóa trang thành người nhà để túc trực giám sát đối tượng, cũng là 24/24. Không chỉ xác định được hành tung nhóm đối tượng, giờ giấc và thói quen chống giao dịch, các trinh sát còn phải đảm bảo nhiệm vụ dò được những y bác sĩ, điều dưỡng tham gia che giấu đường dây mua bán ma túy. Sau nhiều tháng ngày túc trực tại khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền, các trinh sát đã xác định được những đầu mối trong đường dây chuyên tổ chức các buổi tiệc bay lắc trong viện. Chúng thường tụ tập ăn chơi tại tầng 2, phòng của Quý. Chăm sóc cho Quý còn có 3 người đàn ông tự nhận là người nhà. Những thân nhân không rõ danh tính này được ở cùng phòng với Quý để tiện chăm sóc. Chúng lần lượt là Bùi Chí Hải, sinh năm 1988, Nguyễn Công Thường, sinh năm 1986, Nguyễn Văn Ngọc, sinh năm 1974. Thường và Ngọc đều có tiền án dính líu đến ma túy. Theo các trinh sát ghi nhận, 3 đối tượng này túc trực và giúp đỡ Quý mua bán ma túy với bên ngoài. Mặc dù ở trong bệnh viện tâm thần, nhưng Quý vẫn ung dung buôn xỉ ma túy, vài cân hoặc vài nghìn viên ma túy mỗi lượt. Thủ đoạn giao dịch ma túy ở bệnh viện tâm thần như sau: nếu là khách quen và muốn lấy ma túy vào ban ngày, những kẻ buôn sẽ đóng vai người nhà đến thăm bệnh Quý. Chúng được đưa lên thẳng phòng của Quý. Nếu các đối tượng không thể đến bệnh viện thì chúng sẽ hẹn nhau bên ngoài, trong khách sạn hoặc những địa điểm đã được định sẵn. Quý hoặc đàn em sẽ trốn ra ngoài giao hàng. Để thuận tiện cho việc giao dịch, mua bán, Quý và đàn em thường xuyên trốn khỏi bệnh viện, bất kể sáng tối. Thậm chí hắn còn có cả chìa khóa để tiện cho việc di chuyển. Quý còn cẩn thận cài cắm Nguyễn Trung Nguyên, sinh năm 1983, cũng có 2 tiền án liên quan đến ma túy, làm tay sai bên ngoài, đảm nhận nhiệm vụ lái xe và thám thính vòng ngoài. Để có thể tự do đi lại trong bệnh viện tâm thần như trốn không người, Quý đã nhận được sự dung túng, làm ngơ từ phía cán bộ y tế nơi đây. Trong quá trình theo dõi, thâm nhập, những trinh sát nắm bắt được thông tin những y bác sĩ điều dưỡng tại bệnh viện tâm thần có liên quan đến đường dây này, phần nhiều đều nhận lợi ích từ Quý. Điều dưỡng viên Nguyễn Thị Minh Huệ là người tình của Nguyễn Xuân Quý. Ngoài Huệ, Quý còn lôi kéo Nguyễn Anh Vũ, kỹ thuật viên, và Bùi Thị Hạt, hộ lý, vào chơi ma túy. Đổi lại, họ làm ngơ cho Quý tác quái. Cứ đêm đến, vào ca trực của những nhân viên trên, họ lại vào phòng của Quý, đóng cửa, rồi bắt đầu phê pha. Bữa tiệc bắt đầu lúc 22 giờ và kết thúc vào rạng sáng. Quý nắm thóp những người này bằng ma túy và tiền. Hắn dụ dỗ những cán bộ này vào con đường nghiện ngập, từ đó nghe lời, phục tùng cho y. Ngoài ra, hắn còn dọa dẫm nhóm người này:
Tất cả bọn họ đều sợ hãi khi biết rằng nếu vụ việc vỡ lở, họ có thể sẽ mất tất cả và vướng vào vòng lao lý. Để đảm bảo sự kín kẽ và thoải mái cho những bữa tiệc phê pha, khoảng cuối năm 2020, Quý đã tự cải tạo buồng bệnh thành 3 buồng nhỏ, có hệ thống loa, âm ly, đèn nháy trong phòng điều trị. Quý có từng bị nhắc nhở, yêu cầu tháo dỡ phòng, nhưng y xem là không. Bởi vì đằng sau hắn là trưởng khoa, bác sĩ Đỗ Thị Lưu, với mức hối lộ 10 triệu đồng mỗi tháng. Sau này Quý khai, nếu không đưa Lưu số tiền trên, người này sẽ không cho anh tiếp tục điều trị. Theo báo Công an Nhân dân, thời cơ bắt giữ được xác định là ngày 20 tháng 3 năm 2021, ngày mà tổ trinh sát xác định Nguyễn Văn Quý sẽ ra ngoài. Chỉ huy ban chuyên án nhận định nhiều khả năng Quý ra ngoài để giao dịch ma túy, vì thế nhanh chóng phân phối lực lượng công an vào vị trí chuẩn bị vây bắt. Ban chuyên án phân thành 2 nhóm, một theo chân Quý đến khách sạn, một ở lại túc trực tại bệnh viện. Túc trực từ sáng đến tầm chiều, khoảng 6 giờ kém 15 phút, Quý chỉ đạo đàn em mang ma túy đi bán cho khách. Ngọc và Thường ung dung lên chiếc taxi của Nguyên đang đợi sẵn để đến địa điểm giao ma túy. Các trinh sát vòng ngoài nhanh chóng bám theo. Một cuộc truy đuổi ngầm mà những đàn em của Quý không hề hay biết. Khi chiếc xe quẹo vào con hẻm nhỏ, lập tức bị chặn đầu và vây bắt chỉ trong tích tắc. Trên xe, cảnh sát phát hiện hơn 6,5 kg ma túy tổng hợp. Lực lượng trinh sát ập vào khách sạn, ra lệnh khám xét. Lúc này, Quý và đồng bọn quả thật đang phê pha trong buổi tiệc ma túy. Cùng thời điểm bắt Quý, Công an thành phố Hà Nội cũng đột xuất khám xét phòng của Quý trên tầng 2 Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1. Tại đây, công an phát hiện một lượng lớn ma túy được ngụy tạo thành nhiều đồ vật như gói cà phê, hộp bánh. Tổng khối lượng lên đến 3,5 kg ma túy tổng hợp, hơn 2 kg ketamine và hơn 600 g methamphetamine. Khám xét nơi ở của các nghi can, cảnh sát thu giữ 6,1 kg ma túy tổng hợp. Quý nhanh chóng bị bắt giam và lấy lời khai. Hắn thừa nhận chuyện thao túng những nhân viên y tế, dùng ma túy để dễ bề mua bán, hành động ngay trong khuôn viên khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền. Trước đó, vào ngày thẩm vấn, Nguyễn Xuân Quý liên tục kêu rên, kích động, không trả lời những câu hỏi, triệu chứng như tái phát căn bệnh tâm thần. Các cán bộ phải đưa Quý sang phòng khác để giữ bình tĩnh. Tuy nhiên, khi đưa y đi giám định, kết quả trả về Quý hoàn toàn bình thường, đủ năng lực và trách nhiệm hành vi. Lần này, Nguyễn Xuân Quý đã không thể núp bóng kẻ điên để qua mặt cơ quan chức năng. Ngày Quý ra tòa với các cáo buộc mua bán trái phép chất ma túy, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, tàng trữ trái phép chất ma túy, y nhận án tử hình. Đàn em của Quý, Nguyễn Văn Ngọc, cũng phải chịu chung án tử. Tên Thường chịu án chung thân, còn Nguyên chuyên chở đồng bọn đi giao ma túy cũng phải chịu mức án 25 năm tù. Không chỉ những đối tượng buôn bán ma túy phải nhận lấy bản án, mà nhiều cán bộ y tế tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 cũng vướng vào vòng lao lý. Trưởng khoa Đỗ Thị Lưu lĩnh 3 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Các cán bộ y tế khác nhận mức án từ 5 tới 7 năm tù vì tội che giấu.